Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá hồi áp chảo sốt chanh dây và lá quế, một món ăn mang phong cách Âu Á kết hợp, vừa tinh tế lại vừa bùng nổ hương vị. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cá hồi phi lê 2 miếng khoảng 400g, chanh dây 4 quả, lá quế tây, basil, tươi 5 dê, dầu ô liu, đường, muối, tiêu xay, nước mắm, bột bắp tùy chỉnh, kem tươi tùy chọn. Các bước thực hiện: rửa sạch cá hồi, dùng khăn giấy thấm khô hoàn toàn miếng cá. Rắc một chút muối và tiêu xay đều lên cả hai mặt của miếng cá, rửa sạch lá quế tây. Thái nhỏ hoặc băm nhẹ nhàng, đặt chảo lên bếp, cho dầu ô liu vào. Đợi dầu nóng già, đặt miếng cá hồi vào chảo, phần da hướng xuống dưới trước. Áp chảo mặt da khoảng 3-5 phút ở lửa vừa lớn cho đến khi da cá giòn rụm và thấy thịt cá chuyển màu hồng nhạt. Lật mặt cá lại và áp chảo thêm khoảng 1-2 phút nữa tùy độ dày, hoặc cho đến khi cá chín tới. Cắt cá ra khỏi chảo và đặt lên đĩa để giữ độ giòn. Làm sốt: cắt đôi quả chanh dây, nạo lấy phần ruột. Lọc qua rây để lấy nước cốt, bỏ bớt hạt. Cho nước cốt chanh dây, đường, nước mắm và nước lọc vào chảo. Đun sôi, đổ từ từ hỗn hợp bột bắp với một chút nước lạnh vào chảo sốt, khuấy đều cho đến khi sốt sánh lại, nếm lại và điều chỉnh vị chua ngọt cho vừa khẩu vị. Tắt bếp, cho lá quế tây thái nhỏ vào và khuấy đều. Nếu dùng kem tươi, bạn cho vào bước này để sốt béo hơn. Trình bày và thưởng thức: đặt miếng cá hồi áp chảo đã hoàn thành lên đĩa. Rưới đều phần sốt chanh dây lá quế lên trên miếng cá hoặc xung quanh đĩa. Món này thường được dùng kèm với rau củ luộc như măng tây, bông cải xanh, đậu que và khoai tây nghiền để có một bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng. Thưởng thức: dùng ngay khi còn nóng để cảm nhận lớp da cá giòn rụm, thịt cá mềm ẩm và hương vị chua ngọt, thơm lừng độc đáo của nước sốt. Những điều lưu ý: cá phải được thấm khô hoàn toàn trước khi áp chảo. Đây là bí quyết quan trọng nhất để có da cá hồi giòn. Luôn bắt đầu bằng việc áp chảo mặt da cá. Hầu hết thời gian nấu nên dành cho mặt da để nó giòn tan mà phần thịt không bị khô. Lá quế tây, basil tươi rất nhạy cảm với nhiệt độ cao. Chỉ cho lá quế vào sốt sau khi đã tắt bếp hoặc gần tắt bếp để giữ được hương thơm tinh dầu đặc trưng và không bị thâm đen. Điều chỉnh sốt: vị chua ngọt của chanh dây sẽ khác nhau tùy quả. Hãy nếm và điều chỉnh lượng đường cho phù hợp. Một chút nước mắm sẽ giúp sốt có vị đậm đà hơn, nên dùng chảo chống dính hoặc chảo gang để áp chảo cá hồi, tránh bị dính và làm rách da cá. Cá hồi sốt chanh dây và lá quế là một món ăn độc đáo, khai thác sự đối lập hài hòa giữa vị béo ngậy, giàu dinh dưỡng của cá hồi và sự tươi mới, chua ngọt của sốt chanh dây. Điểm nhấn đặc biệt nằm ở lá quế tây, basil, loại thảo mộc mang đến hương thơm ấm áp, the mát, giúp cân bằng hoàn hảo vị béo của cá và vị chua của chanh dây. Món ăn này không chỉ đẹp mắt với màu vàng óng ả của sốt và màu hồng cam của cá hồi, mà còn là lựa chọn lý tưởng cho những bữa tối lãng mạn hoặc khi bạn muốn thưởng thức một bữa ăn healthy nhưng vẫn đầy ấn tượng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.